côn trùng nhỏ hoặc tìm kiếm trứng chim để ăn. Điều này cung cấp protein cần thiết cho chế độ ăn của chúng, đặc biệt là trong mùa sinh sản khi nhu cầu năng lượng cao. Thực phẩm khác, trong môi trường đô thị hoặc nông thôn, sóc có thể ăn rác thải, thức ăn thừa của con người.